Xin chào tất cả mọi người. Xin chào. Đây là Lâm Benjamin. Đây là chị Tôn nữ Như Hạnh. Xin chào tất cả mọi người. Mong là tất cả đều bình an và sức khỏe trong mùa đại dịch Covid-19. Khóa học của chúng ta vừa mới bắt đầu hôm tháng 3 đã phải gián đoạn sau bài đầu tiên vì đại dịch Covid-19. Chỉ thị ở yên trong nhà có những hạn chế và phiền toái, nhưng đồng thời vô tình đã tạo cơ hội cho người trong gia đình được gần gũi nhau và dành thì giờ cho nhau nhiều hơn. Có người nói món quà quý giá nhất mà chúng ta có thể dành cho nhau là thì giờ. Thật vậy, trước đây với những bận rộn quay cuồng của cuộc sống, cha mẹ và con cái ít có thì giờ dành cho nhau. Mong là chúng ta sẽ tận dụng cơ hội này để biến sự phiền toái thành một phương tiện tích cực, giúp có thêm nhiều thì giờ để hiểu rõ con cái, cũng như để giúp đỡ chúng vượt qua cái giai đoạn khó khăn của lứa tuổi teen. Okay. Thì hôm nay chúng ta sẽ ôn lại những cái điều mà mình đã bàn thảo về cái chương trình trong cái buổi đầu tiên. Đó là cái mục đích, cái chủ đề của cái bài học thứ nhất là thấu hiểu được con cái ở trên đất Mỹ này. Okay. Thì nuôi dạy và hướng dẫn con cái thì ai cũng biết không phải là một cái vấn đề dễ dàng, nhất là đối với những đứa trẻ cứng đầu. Okay. Thì trong cái buổi học đầu tiên thì mình có 5 cái điều chính. Thì cái điều thứ nhất là cha mẹ cần nhận ra được đặc điểm của một đứa trẻ cứng đầu. Thì ông bà có nói là cha mẹ sinh con trời sinh tính, thì câu đó rất là đúng hả chị Anh hả? Thì khi mà chúng ta dạy một cái đứa trẻ mà ngoan ngoãn thì chắc là quá dễ. Không ai cần phải đến cái lớp này. Đúng rồi. Ở đây chúng ta bàn về những cái đứa trẻ cứng đầu, tức là những cái đứa trẻ mà chúng ta có khó khăn khi mà phải hướng dẫn chúng. Thì để nhận ra đứa con nào là đứa con cứng đầu thì có một vài điểm sau đây chúng ta có thể nhận thấy là đó là đứa trẻ rất là dễ xúc động, đó là đứa trẻ cũng có ý chí rất là mạnh mẽ, hay thích tranh cãi, rất bướng bỉnh và nhất là hay thách thức cha mẹ. Đúng rồi. 5 điều đó giống em lắm á. Okay. Cái điều thứ hai là biết cách biểu lộ tình thương và tình cảm của cha mẹ đến với con cái. Thì khi mà chúng ta gần gũi con, chúng ta có thể có những cái cách để làm cho trẻ phải động lòng bằng cách cho chúng nghe được cái lời thương yêu khi mà nói với con là cha mẹ thương yêu con lắm, hay là bằng cái cách những cái cảm nhận trên thân thể của chúng, như là chúng ta ôm con và hôn con. Ngoài ra cũng để cho chúng thấy được những cái bằng cách chúng ta gửi những cái tin nhắn qua text là cha mẹ yêu thương con lắm, hay là để những cái note trên bàn học của con hay trong cái gói lunch của con đó. Đó là những cái cách mà để cho trẻ nhận thấy rằng chúng ta thật sự là yêu thương, chứ không phải là chỉ nhiều người nghĩ là mình yêu thương trong lòng là đủ rồi. Hoặc là cứ cho đồ con hay này nọ là nó biết là mình yêu thương nó. Cái đó không đúng á chị hả? Cái điều cái điều kế tiếp là cái sự ảnh hưởng của cha mẹ và cái sự kiểm soát của cha mẹ đối với con trẻ. Thì quý vị cũng biết rồi, chúng ta không thể nào dạy con ở bên Mỹ này giống như là cái thói quen của những bậc cha mẹ ở Việt Nam. Cái chuyện mà kiểm soát con rất là hạn chế, và cái cách dạy và hướng dẫn cũng rất là khác. Chúng ta không thể hoàn toàn điều khiển được con, chỉ có thể cho chúng những cái ảnh hưởng tốt, và khi mà chúng ta làm gương tốt cho trẻ bằng cách là chẳng hạn như chúng ta nói trẻ đừng có nói dối, thì chính chúng ta cũng không được nói dối với trẻ. Phải làm gương. Khi mà hứa điều gì thì bằng mọi giá phải hoàn thành cái lời hứa đó với trẻ. Còn kiểm soát thì làm sao hả chị hả? Và ngoài ra đó, tuy là không kiểm soát được hoàn toàn, nhưng mà cũng phải theo dõi, cũng phải đi sát với trẻ, và cũng có những cái kiểm soát cho trẻ biết là chúng ta để ý tới chúng. Đúng rồi, có lưu tâm tới. Cái điều thứ tư nữa là cái cách phương pháp hữu hiệu giúp sửa đổi những cái tính tình bướng bỉnh của con trẻ. Thì quý vị cũng biết rồi, khi mà chúng làm điều gì tốt
thì phải được khen thưởng, và làm điều gì xấu thì cũng phải được phạt. Cho chúng thấy là tất cả những cái điều gì chúng làm, dù tốt hay xấu, đều có những cái hậu quả. Cũng giống như sau này ra đời cũng y đúc như vậy. Đúng vậy. Khi con có những được địa điểm tốt ở trường đem về thì cha mẹ nên khuyến khích và khen thưởng. Hay là khi con ở nhà có biết giúp đỡ coi em, hay là giúp đỡ việc nhà, hay là dọn dẹp phòng ốc thì cũng nên được khen và được thưởng. Cũng như là khi mà chúng có làm cái điều gì không đúng, không vâng lời, trở về nhà sau khi đã đi chơi quá khuya, quá cái giờ đã được ấn định, thì cũng phải được phạt. Nhưng mà cái việc xử phạt đó phải hợp lý và tùy theo cái lứa tuổi khi con cái mà làm sai. Và có một cái điều mà chúng ta đã nhắc đến rất nhiều, một cái phương pháp mà có lẽ là đây cũng có thể là hơi mới lạ với mọi người, thì nhờ Ben nói rõ hơn về cái phương pháp mà chúng ta đã đề cập hôm trước. Thì cái phương pháp mình đã đề cập trong cái buổi học rồi, cái buổi học đầu tiên ấy, nó tiếng Anh nó là gọi là T-SPOT. Thì nó it stands for take everything away for a short period of time. Tiếng Việt nôm na mình dịch ra, tiếng Việt nó là mình lấy tất cả mọi thứ trong một cái thời gian ngắn. Thì hai điểm mình cần lưu ý là khi mà mình gọi là tịch thu chị ha, những cái đồ mà con trẻ thích, ví dụ như là iPad hoặc là phone, hoặc là không cho chơi computer này nọ, thì cái thời gian phạt thì nên là ngắn hạn và phù hợp với cái lứa tuổi và cái mức độ của cái chuyện mà làm sai. Chứ còn không phải là làm lần nào làm sai mình cũng phạt 1 tuần hoặc là 2 ngày hoặc là 1 ngày. Thì nó mỗi gia đình, mỗi đứa trẻ thì nó khác nhau, mình phải áp dụng khác nhau. Và mình hay nói là giết gà không cần tới dao mổ trâu. Đúng vậy. Cái điều cuối cùng, cái điều thứ 5 là cái nhận xét của bố mẹ về cái phản ứng của con cái sau khi áp dụng những cái điều mà mình đã học được trong cái lớp này, thì cái điều đó là quan trọng. Chúng ta cũng biết rằng khi mà chúng ta học một cái điều gì, muốn biết là chúng ta khi áp dụng có hữu hiệu hay không, phương pháp đó có thành công hay không, thì chúng ta phải theo dõi và phải ghi chú lại phản ứng của con. Chúng tôi biết rất rõ là những cái phương pháp mà chúng tôi dựa vào đây để hướng dẫn với quý vị là những phương pháp đã được chứng thật, đã có hiệu quả, đã thành công đối với rất là nhiều người, nhiều gia đình. Và hôm nay chúng tôi cũng mong được chia sẻ những cái điều đó với quý vị, và mong là quý vị cũng áp dụng thành công ở trong gia đình. Và nên nhớ ghi chú lại phản ứng để cho chúng tôi biết, chia sẻ với tất cả những người khác. Và nhất là khi mà mình theo dõi như vậy thì mình biết cách mềm dẻo để điều chỉnh những cái cách áp dụng những cái phương pháp trong bài học này cho đúng với cái lứa tuổi, với hoàn cảnh, với cái tâm tính của từng đứa trẻ. Thì chúng tôi cũng mong những cái hướng dẫn được nêu trong bài có thể giúp quan hệ giữa phụ huynh và con cái trong gia đình được tốt đẹp hơn. Chúng tôi cũng mong là nếu có thắc mắc hoặc muốn chia sẻ thì quý vị có thể liên lạc với chúng tôi qua các số điện thoại và địa chỉ email sau đây. Số phone của tôi là 408 277 4102, còn email là benjamin.lum@sanjoseca.gov. Số điện thoại của tôi là Như Hạnh 408 239 3850 và email liên lạc là nyuhạnh.tn@gmail.com. Quý vị cũng có thể liên lạc trực tiếp với bà tên là Gloria Martirino. Bà ta là người phụ trách chính của cái vấn đề tổ chức những cái lớp hướng dẫn phụ huynh của văn phòng biển lý quận hạt Santa Clara. Và số điện thoại để liên lạc là 408 808 3794. Email là gmaturino@dao.sccgov.org. Khóa học còn dài, mong là chúng ta sẽ có cơ hội được tiếp tục bàn về những cái điều hứng thú này trong một ngày gần đây. Xin mến chào tất cả. Mong mọi người giữ gìn sức khỏe để chúng ta cùng nhau vượt qua mùa đại dịch này một cách an toàn. Bye bye. Bye bye.